Từng đoạt giải Hoa khôi đất mũi Cà Mau, nhưng tên tuổi Trà Ngọc Hằng chỉ được nhắc đến nhiều khi cô lọt vào top 10 siêu mẫu Việt Nam 2010. Một năm sau đó, chân dài họ Trà đoạt giải Á hậu 1 tại Hoa hậu Việt Nam Hoàn cầu, cuộc thi thị phi mà Ngọc Trinh đăng quang ngôi vị cao nhất. Sở hữu ngoại hình đẹp, gương mặt ưa nhìn cùng làn da trắng hồng, Trà Ngọc Hằng từng là một trong số cái tên hot làng giải trí Việt. Không chỉ hoạt động nghề mẫu, họ Trà còn lấn sân ca hát. Con đường nghệ thuật nhạt nhòa nhưng Trà Ngọc Hằng lại được nhắc đến nhiều khi công khai những bức hình nóng bỏng, gợi cảm được xếp vào hàng 18 cộng. Bên cạnh đó, dù xinh đẹp và nổi tiếng, nhưng Trà Ngọc Hằng lại có đường tình chuân chuyên. Không ít lần cô khiến dư luận hoang mang với câu chuyện đời tư với niềm vui ít hơn nước mắt. Nức nở vì bị bạn trai ép phá thai. Đòi quả khi chia tay tháng 12 năm 2017, Trà Ngọc Hằng bất ngờ tiết lộ nỗi buồn từng bị bạn trai đại gia bắt phá thai. Họ Trà kể, cô đến với người đàn ông này bằng sự rung động từ trái tim dù biết anh từng có vợ con. Khi bạn trai ngỏ ý muốn có con chung, cô thật sự tin người đàn ông ấy yêu mình nên mới suy nghĩ về trái ngọt tình yêu của hai người. Thế nhưng khi Trà Ngọc Hằng hạnh phúc thông báo về niềm vui mang bầu thì người đàn ông cô tin tưởng trao gửi thân xác lại lập tức thay đổi suy nghĩ. Người đẹp kể người đàn ông ấy bắt cô phải phá bỏ đứa con chung. Lý do anh đưa ra là vì thời điểm tôi mang thai chưa thích hợp, khi nào cưới mới được có. Trong lúc tới bệnh viện phá thai, tôi đã quyết định chia tay với anh. Tôi quyết bỏ thai vì không có đủ tài chính. Khi ở bệnh viện, tôi có gọi cho anh lần cuối để xin giữ con, nhưng anh không nghe máy. Đến giờ, tôi vẫn cảm thấy hối hận vì làm như vậy. Không chỉ ép bạn gái bỏ thai, người tình còn nhờ chủ nhà đòi lại căn hộ mà anh đã mua cho Trà Ngọc Hằng trước đó. Cuộc tình kéo dài 2 năm kết thúc, chân dài ra đi với hai bàn tay trắng, trong tài khoản chỉ còn đúng 12 triệu. Đúng là tôi đã yếu đuối khi bỏ con nhưng lúc đó tôi hoang mang không biết làm gì. Nhà thì bị đuổi, tiền thì không có để trang trải mọi thứ. Hơn nữa, tôi thấy đây là người đàn ông đó không đủ an toàn để khiến tôi giữ lại con. Tôi nghĩ rằng, nếu tôi sinh con thì con tôi sẽ khổ. Tôi đã thấy nhiều single mom. Họ có những nỗi niềm và khó khăn không thể chia sẻ được. Trà Ngọc Hằng nhạt nhòa nước mắt. Bán hết tài sản để một mình nuôi con mới đây nhất. Mỹ nhân họ Trà khiến làng giải trí xôn xao khi tiết lộ lý do biến mất khỏi showbiz Việt thời gian vừa qua. Theo đó, top 10 siêu mẫu Việt Nam tiết lộ đã bí mật sinh con gái cách đây 4 tháng. Công khai làm mẹ đơn thân, mỹ nhân họ Trà quyết định giấu kín danh tính bố của con gái vì theo cô, tình cảm của cả hai đã không còn như xưa. Chia sẻ về hành trình bầu bí, Trà Ngọc Hằng ngậm ngùi cho biết con gái đầu lòng đến với cô vào thời điểm nhạy cảm, khi người đẹp và bạn trai cũ quyết định chia tay. Không chỉ gặp trục trặc tình cảm, kinh tế của chân dài cũng đang eo hẹp, sự nghiệp bị gián đoạn vì bầu bí, không thể tham gia showbiz hay làm việc nhiều. Dù sờ chết triền miên, Trà Ngọc Hằng vẫn nỗ lực vì con. Bé đến với tôi bất ngờ, có thể nói là ngoài ý muốn. Chính vì vậy mà tôi sờ chết triền miên trong giai đoạn này. Tôi mang thai đúng thời điểm mối quan hệ với bạn trai cũ gặp nhiều mâu thuẫn. Tôi không có ý định bỏ con, nhưng đứng trước nhiều suy nghĩ về việc sẽ làm thế nào để xoay sở cuộc sống, nuôi con khi chỉ có một mình.
là người của công chúng, lại chưa kết hôn. Việc tôi mang thai chắc chắn gặp phải nhiều điều tiếng. Gia đình tôi, đặc biệt là mẹ đã lớn tuổi, sẽ rất sốc khi đối diện với việc này. Tôi chịu áp lực về tâm lý và tài chính. Thời gian này tôi và bạn trai thường xuyên mâu thuẫn, cãi vã rất nhiều. Lúc mang thai 6 tháng, căng thẳng lên tới đỉnh điểm khiến tôi bật khóc và tự hỏi tại sao mình phải chịu đựng vất vả để sinh con còn người ta lại cư xử như vậy. Họ chả cho hay. Suốt thai kỳ tôi quanh quẩn trong 4 bức tường tự chăm sóc bản thân, dọn dẹp, làm việc nhà nên cảm thấy tù túng. Chẳng có ai giúp đỡ hay động viên nên vô cùng bất lực và mệt mỏi. Vài lần bạn trai đưa tôi đi khám thai, nhưng đa số tôi tự đi một mình và khi nhìn chung quanh thấy ai cũng có chồng chăm sóc, tôi tủi thân lắm. Nhưng nghĩ lại, đã cố gắng đi tới bước này, vì con thì phải đi tiếp. Tôi tự trấn an bản thân như vậy. Tôi tạm ngừng công việc để dưỡng thai nên không có nguồn thu nhập ổn định. Lúc này anh cũng gặp khó khăn nên lâu lâu mới hỗ trợ một chút. Tôi không phiền anh nhiều, phải bán hết tài sản của giá trị đi để xoay sở cuộc sống. Cân nhắc rất nhiều nhưng tôi vẫn quyết định giữ con và lên kế hoạch đón con ra đời theo cách tốt nhất có thể. Tuy nhiên quá trình mang thai tôi vẫn gặp rất nhiều căng thẳng và áp lực tâm lý dù đã làm tư tưởng cho chính mình. Người đẹp cho biết thêm. Sau nhiều ngày quẩn quanh với nỗi buồn đơn lẻ, Trà Ngọc Hằng mới đây chia sẻ hình ảnh tình cảm bên người đàn ông giấu mặt cùng Hata It Love với tình yêu và yêu lại từ đầu. Từ Hata này, ai cũng hy vọng Trà Ngọc Hằng sẽ thoát kiếp mẹ đơn thân. Nhiều bình luận đồn đoán mỹ nhân đã quyết định cho bố của con gái một cơ hội để hai người có thể hàn gắn, làm lại từ đầu sau sóng gió. Sao Việt chấp nhận làm người đến sau, Trà Ngọc Hằng than thở. Tôi quá chậm chân trong chuyến đò tình sao Việt. Trà Ngọc Hằng thoát kiếp mẹ đơn thân khi lấp lửng ý định yêu lại từ đầu bố của con gái.